hôm nay em review đến bà con cái máy cắt nước đá uống bia 5 lưỡi tay kéo nha bà con. Đấy thì máy 5 lưỡi nó có nhiều mẫu để bà con chọn theo mẫu phù hợp với công việc của mình á. Đấy thì máy này máy cũng 5 lưỡi luôn, 5 lưỡi máy đặt hàng nha bà con. Còn máy bên đây là máy 5 lưỡi phổ thông. Đấy thì máy này là 2HP, máy đó 3HP. Đấy 5 lưỡi thì mình cắt được một bẹ gốc tư đó bà con, bẹ gốc tư ha. Còn bên đây là máy xay nước đá ốp tôm cá và xay nước đá cà phê, nước mía, trà sữa luôn ha. Đấy thì công ty của em là công ty Quốc Tòng, chuyên sản xuất máy chăn nuôi và thực phẩm. Thì ngoài máy cắt nước đá em còn nồi phở điện luôn nha bà con, nồi phở điện luôn. Đấy nồi phở điện, xe nước mía luôn, xe nước mía luôn. Rồi tí xíu nữa em có quay cái đoạn clip cái máy đang thao tác cho bà con tham khảo luôn. Rồi xin chào bà con ha. Thank you.